Okay, we're live. Hello everybody. Hello. Hi. Hello. Xin chào. Thái Nguyễn xin mến kính chào quý vị khán giả đang xem chương trình Tea Talk với Thái Nguyễn trên cái Facebook của Thái Nguyễn. Thứ nhất là Thái Nguyễn xin giới thiệu, nếu mà quý vị nào đang xem cái buổi nói chuyện ngày hôm nay, là Thái Nguyễn là Nguyễn Ngọc Thái, là người Việt Nam đang nói tiếng Việt, và Thái Nguyễn là một nhà thiết kế thời trang. Và trong màn hình thì Thái Nguyễn có 4 người special guest. Người thứ nhất là cô mặc áo trắng. Thái Nguyễn khoan hãy nói tên đi. Cô mặc áo trắng là hiện tại đang ở New York, và Thái Nguyễn đã biết cô này 3 ngày sau khi mà Thái Nguyễn đến nước Mỹ, và Thái Nguyễn đã đến ngôi chùa Gia Đình Phật Tử, và Thái Nguyễn đã gặp cô này, và cô này đã coi như là đã thân với Thái từ ngày 12 tháng 9 năm 1993 cho tới ngày hôm nay, coi như là một người chị của Thái, và cổ hiện tại đang ở New York. Người thứ hai là cái anh mặc áo vàng đeo kiếng, là anh ta là cũng là trong Gia Đình Phật Tử, và Thái Nguyễn đã biết được anh này qua cô mặc áo trắng. Và anh mặc áo vàng hiện tại là đang ở Seattle, Washington. Và người thứ ba là cô mặc áo vàng đeo kiếng, là Thái Nguyễn đã gặp nhau trong lúc học high school, đã có làm rất là nhiều sự kiện và những cái việc cho cộng đồng với nhau với cô này. Và đến khi cô này đi học ở trường đại học ở USC, và Thái Nguyễn đã gặp lại, và coi như là một người em trong gia đình đi hả. Hình như cô mặc áo vàng nhỏ tuổi hơn Thái. Và người cuối cùng là một anh đang mặc áo xám đeo kiếng, là một người anh mà Thái Nguyễn mới gặp thôi. Một người anh rất là đặc biệt. Và em chỉ biết sơ là anh là một kiến trúc sư. Ok. Và ngày hôm nay là một cái cuộc trò chuyện, Thái Nguyễn nói rõ luôn là ngày hôm nay là cuộc trò chuyện để mà Thái học hỏi thêm với những người anh chị và anh em của mình về tất cả những cái sự kiện đang xảy ra, với lại cái đại dịch và những sự kiện rất quan trọng đang xảy ra trên thế giới của chúng ta. Và bây giờ em xin mời tất cả mọi người tự giới thiệu tên của mình và ở đâu và đang làm công việc gì. Jackie. I'm Jackie. Thì đang ở New York City làm ngành finance. Hello mọi người. Đây là Ti. Và như Thái đã giới thiệu thì Ti và quen với Jackie với là Thái cũng lâu lắm rồi. Thì cũng cảm ơn Thái hôm nay tạo dựng cơ hội cho mọi người nói chuyện với nhau. Thanh. Dạ, Thanh xin kính chào quý vị. Hôm nay Thanh sẽ nói tiếng Việt với lại tiếng Anh, so Vietglish, tại vì có nhiều cái terms Thanh không có nói bằng tiếng Việt được. Nhưng mà Thanh rất là hãnh diện là được đến đây hôm nay để nói chuyện với Thái, với lại khán giả của Thái ở Mỹ, với lại ở Việt Nam. Thanh là định cư tại Seattle. Rồi Thanh nói trước là Thanh ở một cái thành phố Seattle là có nhiều cái neighborhood của Thanh đó gọi là Capitol Hill. Thì ở đằng sau đó, ở ngoài đường đó là đang có rất là nhiều người biểu tình, với lại có máy trực thăng, với lại có cảnh sát, cho nên có thể là có cái distraction ở đằng sau đó. Thì Thanh muốn giải thích đó là tại vì người ta đang biểu tình for Black Lives Matter, so we'll talk more about that. Nhưng mà Thanh muốn nói trước đó that there might be some distractions in the back, and I'm sorry. Xin mời anh Thắng. Xin chào tất cả quý vị đang theo dõi. Tôi là Thắng Đỗ. Tôi đang ở vùng San Jose, thực ra một ngoại ô của San Jose, nhưng mà nói chung là San Jose của bang California. Tôi là một kiến trúc sư lần đầu lên chương trình này. Tôi có lẽ là người cao tuổi nhất ở đây, nhưng mà vì tóc cắt cuối cua nên có lẽ nhìn có thể nó trung hơn được chút đỉnh. Thì rất hân hạnh có mặt ngày hôm nay và looking forward để nói chuyện với quý vị. Thanh phải nói thiệt đó, I have not, tại vì mấy tháng nay ở trong nhà đó, I haven't dyed my hair, so không có nhuộm tóc đó, so I actually have a lot of gray hairs. So if you look closely, so I look just like you on that.
I have to dye. I dye my own hair. Anh Thắng, if you want to know how to dye your own hair, go on my YouTube channel. I show you how to dye your own hair. Đây cũng là lần đầu tiên tóc Ti dài như thế này nè. See it? 3 months of COVID. Nhưng mà cũng tiếp nối luôn hồi nãy là cũng có giới thiệu là Ti cũng đang ở Seattle, cũng ở chung thành phố với là Thanh Tân. Thì Ti ở downtown, just one block away, kiểu một block away từ cái khu vực chính mà tất cả mọi người biểu tình lúc mà xảy ra đầu tiên thứ Bảy và Chủ nhật vừa rồi. Thì đối với em thì ngày hôm nay anh Thắng, em rất là mừng, em rất là phải nói là vinh hạnh để có anh trong cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Và khi có anh nói chuyện thì em cảm thấy em an tâm, là tại vì em, Jackie, Ti và Thanh là những người trẻ biết có thể là thành công trong công việc của mình, nhưng mà đối với xã hội và đối với những cái việc ở ngoài xã hội tụi em có thể không có rành lắm. Thì anh là một thành viên trong một cái organization để giúp người Việt mình là Pivot. Thì em thấy trong cộng đồng người Việt mình có rất là nhiều người biết về cái organization này. Thì có anh để mà anh có thể giải thích thêm về những cái tình trạng và những cái trường hợp đang xảy ra. Và đối với em thì khi em nghĩ và hầu như tất cả những người bạn của em là Jackie, Ti và Thanh đều là những người là biết nhiều về politics, về chính trị, nhưng mà tụi em không có cái kiến thức và cái khả năng để mà nói nhiều về cái đó, và tụi em cũng không có muốn liên quan tới, tại vì cái đó là cái cách suy nghĩ và cái cách sống của người Việt Nam của chúng ta. Nếu mà mình không có liên quan thì mình sẽ không có không nói tới thì nó không có sao hết. Nhưng mà đối với em thì em nghĩ là với cái công việc của em, với cái thương hiệu thời trang của em, thì em nghĩ là em có một cái trách nhiệm để học thêm. Thì cái buổi nói chuyện ngày hôm nay là để em học là nhiều, và trong cái lúc mà em học thì em lại muốn chia sẻ với những người bạn đồng nghiệp của em, với gia đình của em và gia đình của những người bạn của em. Đó là lý do tại sao em có buổi nói chuyện ngày hôm nay, và em muốn nói rõ về cái vấn đề đó. Chúng em ở đây không có phải mà chỉ trách, không có phải mà lên đây để mà nói cái gì gọi là phiền muộn hay là chỉ trách, hay là mình nói cái gì đúng cái nào sai. Tại vì chúng em chỉ đến đây chỉ là học, và có anh như vậy thì em cảm thấy rất là an tâm về cái vấn đề đó. Và trước khi mình nói về cái vấn đề mà về cái Black Lives Matter đó, thì mình nói về một tí xíu qua cái thời đại dịch, là tại vì cái đó là một cái sự việc nó rất là kinh khủng trước khi cái Black Lives Matter. Nhưng mà sau đó thì nó lại có một cái trường hợp cái Black Lives Matter lại cũng rất là to lớn, và mình cũng phải nói. Thì với cái thời đại dịch đó thì em muốn hỏi Jackie đi. Jackie khi ở New York là một cái chỗ mà một cái nơi mà nó bị ảnh hưởng rất là nặng. Thì Jackie sống ngay tại New York, thì Jackie có thể chia sẻ về cái vấn đề đó và cái tình hình như thế nào, và cái tình hình nó có đang tiến triển tốt hơn hay không? Thì ban đầu là hồi tháng 3 là cái thành phố New York thì bắt đầu thì shut down, rồi kêu ai cũng phải quarantine ở tại nhà. Nếu mình không có cái công việc nào mình cần đi ra ngoài thì phải nên ở trong nhà. Thì cũng 3 tháng rồi nha. Thì những người giống như Thi là làm ở nhà băng, làm văn phòng, là mình rất là có phước, mình làm từ nhà được, mình vẫn có công ăn việc làm của mình. Thì Thi bên Jackie là thấy rất là ít ảnh hưởng, chỉ có cái ảnh hưởng là mình không có được gặp bạn bè, mình không có được đi ra ngoài, mình giao tiếp với người ta. Nhưng mà mình ở trong nhà như vậy là thấy a lot of like mental impact, tâm lý, về tâm lý. Về tâm lý. Thì ban đầu thì ai cũng like try to follow the rules, nhưng mà tới cái lúc mà nó đã qua lâu quá thấy rất là khó. Mình bắt đầu mình thấy người ta đang đi ra ngoài, thấy người ta giận hờn nhiều hơn, mình thấy rất là khó chịu. Thì New York thì chưa mở ra, đáng lẽ là
thứ hai này á, sẽ bắt đầu mở ra lại, nhưng mà bây giờ mình vô mấy biểu tình mấy đồ á, là cũng không chơi chắc chắn là cái thành phố nó sẽ ra sao, tình hình như vậy. Nhưng mà rất là nhiều người, nhất là dân số mà nghèo hay là những người basically people of color rất là bị ảnh hưởng nhiều. Mấy người nó bị bệnh nhiều hơn, mấy người đó chết nhiều hơn. Mấy cái khu đó giống như Queens, Bronx là giống như mấy cái khu đó là đa số là mấy người really diverse. So mấy cái bệnh viện ở chỗ đó là really overwhelmed. Nhưng mà giống như Manhattan là chỗ thì ở là not so much. Is very different impact levels. Thì với cái tình trạng mà đại dịch á, thì mình nghe đầu tiên là New York là bị ảnh hưởng rất là nhiều, xong rồi mình nghe là cái case mà nặng mà nhiều nữa là từ Washington State, là nơi mà Ti và Thanh ở, rồi sau đó là ở California là em là ở Orange County quận Cam, ở Nam Cali, còn anh Thắng là ở Bắc Cali. Nói chung là 5 người hôm nay là ở trong 3 cái thành phố, ba cái tiểu bang mà phải nói là nó bị ảnh hưởng rất là nặng. Thì với cái tình hình đại dịch đó, thì em nghĩ là tất cả mọi người cũng biết rất là nhiều thông tin về cái đó rồi. Và cái mà quan trọng từ cái point, từ cái điểm này đó, xong rồi em sẽ chuyển dần dần qua tới cái điểm mà về kỳ thị. Tại vì khi mà cái dịch này ra đó anh Thắng, thì người ta lại có một cái vấn đề là kỳ thị, là về người ta nói là Chinese virus. Người ta thấy, người ta không cần biết là người Việt, người Nhật, người Đại Hàn, người Tàu, người ta chỉ thấy người tóc đen, da vàng là người ta cứ nghĩ là người Chinese hết. Thì mình cũng đã bị trong một cái tình trạng như vậy. Thì anh Thắng có thể nói thêm một tí xíu về cái vấn đề đó giùm em. Ok, thì quay trở lại một cái chuyện trước đó, tức là cái vấn đề COVID-19 với lại vấn đề Black Lives Matter là hai vấn đề tưởng là nó khác nhau, nhưng mà thật ra nó có liên hệ với nhau một chút, một phần nào đó, phải không? Tại như kiểu là Jackie nói lúc nãy đó, là những người, cái phần trăm của những người mà bị nhiễm COVID-19 ở trong những cộng đồng nghèo và da màu nó cao hơn trong cộng đồng da trắng và trung lưu và thượng lưu rất nhiều. Thành thử ra cái COVID-19 nó làm lộ ra những cái vấn nạn, những cái bất công đã sẵn có ở trong xã hội Mỹ. Đó thì là những cái vấn đề chăm sóc sức khỏe, những người nghèo, những người da màu không có được điều kiện về chăm sóc sức khỏe hay là gia cư hay là kinh tế như những người khác. Đó thì còn chuyển sang vấn đề mà là người Hoa họ bị kỳ thị, thì mình nghĩ là với người Việt thì cái vấn đề người Hoa, vấn đề Trung Quốc là vấn đề rất cực kỳ nhạy cảm, đúng không? Thì đụng phải người Hoa thì người Việt sẽ lập tức có cái phản ứng là bài hoa, nói chung là như vậy. Thì mình chỉ nghĩ là cái quan trọng là mình phải phân biệt giữa cái chế độ cộng sản Trung Quốc và người Trung Quốc. Người Trung Quốc thì thật ra đối với mình nghĩ là họ cũng giống mình thôi, tức là người châu Á nào cũng vậy, người châu Á, người da màu, chúng ta có nhiều cái tương đồng hơn là khác biệt. Cho nên chúng ta khi mà mình nhắm vào một nhóm thiểu số, chẳng hạn như Trung Quốc, và mình đổ lỗi cho họ là những người làm cho lan dịch bệnh, thực ra mình vô hình chung mình đi vào cùng cái đường của những người kỳ thị chủng tộc, những người, nhất là những người da trắng thượng tôn, white supremacist, hay là những người kỳ thị khác. Khi họ kỳ thị thì họ không biết, họ không phân biệt người Tàu và người Việt khác nhau làm sao, phải không? Tức là bạn nhìn bạn da vàng, tóc đen như vậy thì bạn với Trung Quốc chẳng khác gì nhau cả. Thì cũng rất nhiều người Việt đã bị là nạn nhân của cái vấn đề kỳ thị đó rồi. Thì tôi tưởng là mình nghĩ là người Việt nên đả phá cái sự kỳ thị đó hơn là hòa đồng với người ta để mà
hòa đồng trong cái phong trào kỳ thị như vậy. Họ cũng không, người Hoa họ cũng không có lỗi gì trong cái vấn đề. Chính phủ Trung Quốc có thể có trách nhiệm về vấn đề đó, nhưng mà giống như chính phủ Mỹ cũng có trách nhiệm về vấn đề đó, nhưng không có nghĩa là người Hoa hoặc người Mỹ có trách nhiệm về vấn đề truyền nhiễm bệnh dịch. Thì cũng muốn tiếp nối cái lời mà anh Thắng nói đó. Thì qua cái bệnh dịch mà Covid-19, những cái người Á Châu, nhất là người Trung Hoa và người Việt Nam đi chẳng hạn, mình cảm thấy bị kỳ thị và bị chỉ trách là tại vì lỗi của mình mà mang ra những cái cơn bệnh dịch như thế này. Và mình thường đi ra ngoài đường mình gặp những cái thường mình nghe những câu chuyện Ti thì không có cảm nhận được những cái công việc mà nó xảy ra, nhưng mà cũng nghe và cũng đọc được nhiều cái câu chuyện là những cái người Việt mình hay là người Trung Quốc đều bị kỳ thị, cũng lý do về cái vấn đề bệnh dịch này. Nhưng mà mình thấy kỳ thị như vậy, mình đã cảm thấy rất là bực bội, rất là đau lòng và rất là tức và giận. Và vì đây cũng là nơi của mình ở, đây cũng là đất nước của mình, và đây cũng là một cái cộng đồng mà mình gắn bó và xây dựng. Nhưng mà mình nghe những cái tiếng nói, những cái lời chỉ trách từ những cái cộng đồng người da trắng, hoặc thậm chí vài người Mỹ đen đi cũng vậy, họ cũng chỉ trích mình. Lúc đó mình cảm thấy rất là bức xúc. Và chỉ có một cái thời gian ngắn như vậy thôi mà chúng ta đã cảm thấy như là rất là bực bội. Và nếu mình so sánh cái sự bực bội mà mình nhận nó chỉ có trong một cái thời gian ngắn và mình cảm thấy mình bị người ta kỳ thị, mình so sánh với cái sự kỳ thị của những cái người da màu mà họ đã trải qua bao nhiêu năm, bao nhiêu thế hệ, bao nhiêu trăm năm lúc mà họ bị là nô lệ, và sau đó họ về những cái hoạt động chính trị để họ được có quyền tự do như ngày hôm nay, và họ đã bị bao nhiêu oan ức trong bao nhiêu năm. Thì đó cũng để mình nói như vậy để mình so sánh được là cái nỗi đau mà họ đã nhận từ lúc xưa cho tới giờ, và cũng là đó một cái lý do hiện tại sao mà cái vấn đề mà Black Lives Matter nó vẫn tiếp tục xảy ra như ngày hôm nay. Đúng rồi, cảm ơn Ti. Để thấy tiếp lời của Ti đó là thật sự ra là mình biết về cái vấn đề mà kỳ thị da màu đó, từ lâu lắm rồi, từ khi mà mình biết về cái lịch sử là mình đã biết về cái vấn đề đó. Nhưng mà đối với người Á Đông của mình á, giống như là cái ý mà Thanh đã nói với em lúc mà em có trò chuyện riêng với Thanh á, thì Thanh nói người Á Đông mình là có một cái suy nghĩ là nếu mà mình đối bản thân em đi, tại vì cái người Việt của bên trong của em á, the Vietnamese side of me á, là cứ nói đừng đụng vô, đừng nói tới, đừng liên quan tới, mắc công. Nhưng mà cái American side, cái mà bên Mỹ hóa của em á, thì em cần phải tìm hiểu, em cần phải học. Là tại vì đối với em á, là về cái công việc và cái business và cái thương hiệu của em được sự ủng hộ của người da đen rất là nhiều, người da màu rất là nhiều, và em phải giống như là tỏ cái lòng biết ơn và phải support lại họ, tại vì họ đã support em. Rồi em đã tình cờ, em khi mà chưa biết nhiều rõ về cái vấn đề đó thì em đã post một cái bài lên trên Instagram, thì em lại có rất là nhiều người fan họ vô, họ nói là Thái ơi, Thái post như vậy là không có đúng, Thái phải nên sửa lại. Thì những cái người thì lúc đó em mới cảm thấy cái vấn đề này á, mình muốn nói nhưng mà mình nói không đúng thì mình phải học để mình nói cho đúng. Chứ mình đừng có nghĩ là mình không biết nói cái gì, mình không nói rồi mình im luôn. Tại vì mình không thể im. Cho nên là ngày hôm nay, và sau đó thì em đã thấy Ti post một cái bài, Ti viết một cái message bằng tiếng Việt rất là hay về cái tình trạng mà gây kỳ thị đó. Thì em cảm thấy rất là hay, và em thấy có những người bạn như là Ti, Jackie, Thanh không có ở gần em, nhưng mà tự nhiên có một cái cách suy nghĩ giống nhau. Rồi và em biết chắc chắn là những người bạn thân của em, khi mà em có một cái suy nghĩ về là tất cả những người bạn này sẽ hỗ trợ em, sẽ dạy em, sẽ chỉ em và sẽ nương đỡ em, thì em lại lập tức muốn có một cái buổi nói chuyện ngày hôm nay để em học thêm. Rồi từ cái bài viết đó em share lên Instagram của em cho những bạn trẻ Mỹ hóa, không giỏi tiếng Việt, không thể mà giải thích hoặc là nói chuyện với lại gia đình hoặc là người lớn được. Thì các bạn đó em cảm ơn rất nhiều, và cảm ơn em, và cảm ơn Ti, cảm ơn em đã chia sẻ, và cảm ơn Ti đã viết.
Thì đó là lý do tại sao em có một cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Rồi sau đó khi nói chuyện với Thanh thì Thanh mới nói là anh Thắng sẽ có được rất là nhiều câu trả lời về cái vấn đề này. Cho nên mình có cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Và cái vấn đề mà về kỳ thị thì em nghĩ là cái thời gian bây giờ nó đã khác rồi. Hồi xưa cái cách suy nghĩ mình khác, bây giờ cái cách suy nghĩ khác, và bây giờ cái cách mình thể hiện, mình học, mình chia sẻ nó khác. Tại vì cái social media và truyền thông nó đang rất là mạnh, nó đang rất là lớn. Thì mình phải tìm mọi cách. Và trong Instagram cũng những người mà support em, những người mà theo em á, thì họ cũng rất muốn có được cái buổi trò chuyện bằng tiếng Việt như vậy, để họ có thể chia sẻ cho người lớn và phụ huynh nghe về vấn đề này luôn. Thì Thanh có thể recap cái phần đó lại bằng tiếng Anh để cho những cái bạn nào mà không có hiểu cái tiếng Việt đó Thanh. Thì là Thái nghĩ cái đó nó rất là tốt. Rồi sau đó mình sẽ có những cái topic đó rồi mình đưa cho anh Thắng để anh Thắng giúp mình có câu trả lời. Should have told me I was supposed to paraphrase that. You're listening? I was listening. Yeah. Well, I think that, this is a conversation that we have to have in our community. And I think it starts with like acknowledgement, right? And it starts with acknowledging that there's racism within our Vietnamese community. Trong cái cộng đồng Việt Nam của mình đó cũng có cái kỳ thị người ta. And I think it's something that we haven't really dealt with. Tại vì người Việt Nam, hồi xưa mình là tị nạn, mình tới nước này, mình biết đó là nếu mà mình muốn thành công thì mình phải lay low, work hard, be quiet, and earn your success. And mình nghĩ đó là mình không có nên nói về politics, mình không có nên nói về những cái vấn đề chính trị, political về chính phủ, thì với lại về cộng đồng. And I think that, we're now at a point where we have to talk about it. Tại vì what we're seeing on the news, you can't ignore it. And there is overlap between like the Vietnamese and the Black experience. But I think also it's important for us to acknowledge that, before the Vietnamese came to America en masse starting in 1975, there's a history there. And we actually owe a lot to Black Americans and to their efforts to try to achieve civil rights. And that happened before the Vietnamese came. And I don't know that we've ever had the opportunity to really acknowledge that history and where it overlaps, with the Vietnamese experience. And so today is an opportunity for us to talk about that. And, there's so much, everybody is posting a lot of information on social media. And Ty was saying that, it's hard to know what can you say? What's the right thing to say? What's the politically correct thing to say? Am I inadvertently offending somebody with something that I've posted? So it's a really important time for us, through a Vietnamese lens, I think, to just explore, to learn from each other and to learn how to be a better ally to others who are also, suffering right now. And, this is an interesting moment in history because we're all dealing with the pandemic, and that pandemic has led to racism against Asian Americans, not just Chinese, but anybody who looks Chinese. And we have to acknowledge that. And then on top of that, it's like the pandemic within the pandemic. You also have police brutality and these story after story all over the country of Black people being targeted by the police and losing their lives. And for things that if you were not Black, you probably would not end up dead. And there's a certain privilege with there's a certain privilege that people who are not Black, have. And we need to acknowledge that. And we as Asian Americans, as Vietnamese Americans, we have to acknowledge and talk about, not just our history, but what is our privilege? Do we have to deal with the same kind of challenges that the Black community and the African American community has to deal with? And so that's what we sort of want to talk about today. And Thắng, is you represent Pivot, which is the progressive Vietnamese American organization. And so, we wanted to have you here to discuss that. What is Pivot? What are you doing? And where, how do we
how do we get this dialogue going within our community? Because we're new. I think we're kind of new to this debate of really challenging traditional thinking, in the Vietnamese community. Yeah, I think that's a great start. And should we speak in English or Vietnamese? Dạ tiếng Việt giùm em. Tiếng Việt nha. Dạ. Thì đầu tiên thì cảm ơn cô Thanh đã giới thiệu Pivot một chút. Thì nhân tiện đây mình cũng xin giới thiệu về cái tổ chức mình tham gia vào. Tức là Pivot, tức là tên ngắn là the Progressive Vietnamese American Organization, tiếng Việt là Hội Người Mỹ gốc Việt cấp tiến, tức là Pivot. Thì nếu quý vị chia sẻ những vấn đề mà chúng ta ngày hôm nay nhóm 5 người này đang nói chuyện đó, thì quý vị có thể tham gia vào Pivot. Chúng tôi mong mỏi càng nhiều người tham gia vào càng tốt. Thì mạng của chúng tôi là pivotnetwork.org. Pivot là P-I-V-O-T network.org. Bây giờ chuyển sang tiếng Việt. Kính thưa quý vị, thì chúng tôi là thành viên của hội đồng quản trị của tổ chức Pivot. Lúc nãy vừa mới nói thì Pivot ra đời vào đầu năm 2017. Chúng tôi cái mục đích chính là chúng tôi muốn kết nối, muốn huy động cộng đồng Việt Nam đứng lên, cộng đồng gốc Việt đứng lên và tham gia dấn thân cũng như tranh đấu cho những vấn đề mà nó quan trọng thật sự với cộng đồng chúng ta, cũng như những cộng đồng da màu, những cộng đồng khác liên hệ với chúng ta. Đó thì chúng tôi sinh hoạt trong rất nhiều lĩnh vực, từ quyền phụ nữ, từ đấu tranh chủng tộc, đấu tranh cho sự công bình chủng tộc, từ môi trường, từ vấn đề bạo động súng đạn, vấn đề di dân, vấn đề trục xuất những người chưa có công dân, vân vân và vân vân. Thì đó là chúng tôi muốn nói sơ về cái tổ chức Pivot. Trong Pivot bao gồm thành viên 50 tiểu bang thì không dám nói, nhưng mà rất nhiều tiểu bang, là ít ra trên 30 tiểu bang có thành viên của chúng tôi, và rất đa dạng, rất có những người cao tuổi thì có người đến gần 80 tuổi, đến tôi là 60 tuổi, cho đến những người chỉ có 20 hoặc trẻ hơn nữa. Thì chúng tôi bao gồm rất nhiều tầng lớp xã hội, rất nhiều chuyên gia, rất nhiều sinh viên, học sinh, thương gia, tất cả mọi người. Tức là một cái mái lều mở rộng, giang tay đón mọi người vào, cùng chung nhau xây dựng với cộng đồng đẹp đẽ hơn, công bình hơn trên đất nước Hoa Kỳ này. Thì bây giờ nói về vấn đề kỳ thị người da đen. Đầu tiên tôi xin chia sẻ một chút kinh nghiệm cá nhân. Tôi sang Mỹ năm 75. Thì trong vòng 3-4 năm đầu tiên, tôi sống trong một khu vực da đen. Hàng xóm tôi là toàn người da đen hết. Tôi chơi toàn với người da đen, tôi chơi với những người, năm đó tôi 16 tuổi, tất cả những bạn bè của tôi là người da đen. Trường học của tôi 60% là người da đen, là trường học tệ nhất của trong thành phố đó. Thì nói thật là tôi không có còn một cái ác cảm gì với người da đen cả, bởi tôi lớn lên với họ. Tại vì tôi thấy cái thời đó là thời 75 thì cái thời đó nó khác với thời nay, là chưa có ma túy, chưa có súng đạn nhiều, tất cả người ta còn hiền lành. Nhưng mà nói chung với cộng đồng đó, cộng đồng hiền hòa, thì tôi thấy là họ cũng giống mình thôi, tức là họ có những cái thói quen, họ những cái tập quán khác, nhưng mà họ cũng hỉ nộ ái ố, họ có người xấu người tốt, họ cũng có, nghĩa là cũng có người làm bậy, có người làm tốt. Tôi có một anh bạn da đen đi học, một lúc mà học trung học thì anh này luôn luôn binh tôi là một thằng da vàng yếu đuối, dễ bị bắt nạt. Thì anh đó là một thằng cao to, nó giống như hồi mình học ở Việt Nam cũng vậy, có những đứa nó to lớn, nó bảo vệ cho mình. Thì sang đây mình có một anh da đen anh bảo vệ cho mình thì cũng vậy thôi. Thì đó là tôi chia sẻ một chút kinh nghiệm cá nhân. Bây giờ quay lại về cái vấn đề của người Việt, thì tôi thấy thì người Việt, tôi nghĩ là cái vấn đề khi mình nói người Việt kỳ thị thì có lẽ người Việt không khác gì những người khác trên thế giới, tức là người nào cũng có một chút cái máu, cái tính kỳ thị, nhất là với những dân tộc, những quốc gia đồng chủng, tức là chỉ có một màu da thôi. Ở Việt Nam mình chỉ biết người Việt thôi, mình không biết người khác. Nếu mình biết đó là người lính Mỹ hay là người nào đó, chứ mình đâu có biết thật sự về những người khác màu da với mình, khác văn hóa với mình. Thì những người trên thế giới thì cái bản năng của người ta, khi mình không quen thuộc
với một cái văn hóa khác hay màu da khác, thì mình sợ hãi cái sự khác biệt đó, và cái sợ hãi nhiều khi nó đưa ra cái sự khinh khi, đưa ra cái sự ghét bỏ. Thì trong cái tính người Á Châu mình vẫn trọng cái màu trắng hơn màu đen. Anh hồi nhỏ tôi đi học tôi bị chê là thắng đen, bởi vì cái da tôi đen, thì người ta thì bạn học nó chọc là thắng đen, tức là đó là nói cái ý xấu. Thì cái đứa nào da trắng vẫn cho là đẹp hơn đứa da đen. Thì mình mang cái tính đó sang bên Mỹ, thì cái chuyện nó cần thay đổi, bởi vì Mỹ là một xã hội đa chủng, ở đây có nhiều giống dân lắm. Ở đây không thể nào mà anh cứ vui vẻ trong cái xóm làng Việt Nam anh được. Anh phải hòa nhập với người ta, anh phải thông cảm với người ta. Thì tôi nghĩ là khi mà mình có cái ác cảm với một cái giống dân nào đó, có thể là người da đen, có thể là người Mexico, có thể là người Ấn Độ, có thể là người nào đó, hầu hết đó là bởi vì mình chưa thực sự quen biết người ta. Khi mình quen biết rồi thì tôi nghĩ là mình sẽ khám phá là người ta đa dạng hơn mình tưởng. Thì chẳng hạn như người da đen chẳng hạn, mình chỉ nhìn thấy cái người nghèo khổ, mình nhìn những người cướp bóc, có những người đó thật, và rất nhiều người trong họ là như thế. Mình chỉ thấy họ thôi, nhưng mình không thấy những người da đen rất thành công. Mình không điển hình ông Obama, nhiều người chê ông đủ thứ, nhưng mà thật sự là một người học rất giỏi và rất trẻ tuổi mà làm lên một cái chức cao như thế là không phải là chuyện bất cứ màu da nào làm đến cái mức đó không cần dễ. Thì trong cộng đồng người da đen rất nhiều người thành công. Người Việt mình cứ hãnh diện là người Việt thành công ở lĩnh vực này lĩnh vực đó, nhưng mà mình có thể khẳng định là trong tất cả những lĩnh vực đó, hầu hết người da đen họ đều thành công ít ra bằng mình hoặc là hơn mình. Bạn có thể tìm tất cả ngành của tôi ngành kiến trúc, có những anh da đen anh rất thành công, anh vượt bậc. Ngành thiết kế thời trang, có những người da đen rất thành công. Ngành kinh doanh, người da đen rất thành công. Âm nhạc, thể thao, tất cả những ngành đó người da đen, cái thành tựu của người da đen đều kinh ngạc cả. Nhưng mà chúng ta không để ý, chúng ta chỉ nhìn thấy cái tiêu cực thôi, thấy cái gì người ta xấu thì mình túm cái đó vào, xong rồi mình chửi người ta. Thì cái đó là cái mình nên đổi cái thói quen đó. Bây giờ một chuyện nữa mà một số bạn đã đề cập rồi, tức là người Việt chịu ơn người da đen. Và cái đó vì mình có thể mình chưa biết cái lịch sử đó, nên mình không nhìn thấy cái vấn đề đó. Chứ còn như là lúc nãy cô Thanh cũng có đề cập tới những cái đấu tranh về quyền civil rights, tức là quyền dân sự của người da đen. Họ đấu tranh từ mấy thập niên trước khi người Việt đặt chân đến Mỹ. Thì nếu mà mình tìm hiểu một chút về lịch sử Mỹ đó, người Mỹ vào trước những thập niên 60, người Mỹ kỳ thị người Á Châu kinh khủng đó. Vào năm 1920 mấy, 24, 25 gì đó, họ qua cái đạo luật gọi là Asian Exclusion Act, cấm người Á Châu. Khi chính sách di dân của người Mỹ vào, họ không cho người Á Châu vào. Sau này họ có những cái luật, họ cấm người Hoa, họ cấm người Nhật, họ bỏ tù người Nhật khi chiến tranh thứ hai bùng nổ, chẳng hạn như thế. Thì qua những cái đấu tranh của người da đen đến thập niên 60 thì nhà nước Mỹ cuối cùng người da đen họ thành công khi họ thay đổi, họ cải tổ những luật về dân sự, luật về di trú. Tức là từ thập niên 1960 trở đi thì trong ngành di trú mới không thể phân biệt chủng tộc được. Anh không thể anh chỉ cho da trắng vào, không cho da đen vào, hay không cho da vàng vào, mà anh phải bình đẳng trong vấn đề di trú. Thì khi người Việt chúng ta tới Mỹ năm 1975, nếu không có sự tranh đấu người da đen, chúng ta sẽ không vào được. Và đây tôi biết tôi nói cũng hơi dài rồi, thì xin ngắn, nhưng mà xin cắt ngang. Nhưng mà đây đó thì tôi xin nhắc tới một cái tên mà có lẽ là không nhiều người biết đến, đó là tên Bayard Rustin. Bayard Rustin đó là người da đen tranh đấu cho dân quyền, cho nhân quyền, cho dân quyền
cho quyền của những nhóm thiểu số, những người thất thế. Ông Rustin năm 78 sang những trại tị nạn của người Việt ở đồng vùng Đông Nam Á và nhìn thấy cái cảnh khổ sở trong những trại tị nạn đó. Ông ấy về ông tranh đấu để cho nước Mỹ cho những người Việt nhập cư vào. Và ông ấy và nhiều người lãnh đạo cộng đồng khác, họ mua nguyên một trang báo quảng cáo trên tờ New York Times. Quý vị, nếu quý vị có một chút quen thuộc với những cái sinh hoạt quảng cáo đó, quý vị biết nó đắt tới mức nào, mấy chục nghìn đô có thể mua một trang quảng cáo như thế. Và đó là những người lãnh đạo da đen, họ tranh đấu để người Việt được quyền nhập tịch, được quyền nhập cư của nước Mỹ. Đó. Thì nếu chúng ta không thương xót họ vì cái sự khốn khổ của mấy trăm năm làm nô lệ, rồi 100 năm bị những chính sách kỳ thị ở nước Mỹ, nếu chúng ta không thương xót cho họ thì ít ra chúng ta phải hiểu là chúng ta chịu ơn họ, và tới lúc nào đó mình cũng nên trả cái ơn đó một chút. Đó. Thì tôi xin dừng ở đây. Dạ. Em cảm ơn anh là cái phần về lịch sử đó, tại vì cái đó là thật sự là khi mà mình có cái việc technology, mình lên mình xem tin tức báo chí, mình có thể biết về cái vấn đề đó, nhưng mà để mà nói qua bằng tiếng Việt á thì em nghĩ là người Việt rất là muốn nghe về cái phần lịch sử đó. Em muốn nói về cái vấn đề mà anh nói là giống như là người Việt Nam mình á, là cái văn hóa người Việt Nam mình vẫn tôn trọng là màu da của mình nè, con đừng có để con bị đen nha, nhất là phụ nữ Việt Nam nè, con đừng để con bị đen, con phải trắng mới đẹp. Đó là những cái lời mà mình hay nghe nè. Rồi mình hãy nghe là hình ảnh của người da đen là xấu từ màu da cho tới cách sống. Tại sao em có nghe là tại sao mình bây giờ còn kỳ thị, đã hồi xưa có tổng thống là người da đen rồi, tại sao vẫn còn cái sự kỳ thị đó? Cái đó là phải giải quyết, đã xong rồi mà. Rồi người Việt mình á cứ hay nghĩ là mình không có liên quan tới thì mình đừng có dính líu tới, nhưng mà thật sự mình liên quan rất nhiều sau khi anh đã bày tỏ về cái phần lịch sử đó. Rồi bây giờ em muốn có thể là Ti hoặc Jackie hay là anh Thắng có chia sẻ về cái vấn đề là có rất là nhiều người Việt Nam họ hiểu nhầm về cái vấn đề mà protest, đi phản ứng, và looting, đi đập phá bạo động. Cái đó nó có khác nhau hay là giống nhau? Tại vì người Việt chúng ta khi mà nhìn lên xem tin tức, họ cứ nghĩ cái đó là từ người da đen ra là một. Okay. Ti. Lên nhiều người khác. Okay. Thì chắc có lẽ tất cả mọi người chúng ta ở đây đó cũng không có ai là chuyên gia về cái vấn đề vừa gọi là kỳ thị cả. Không, ở đây là mình chỉ chia sẻ kinh nghiệm thôi. Đúng. Từ từng người, và mình cũng không có mong thay đổi cái cách nhìn của từng người nào, và cũng chẳng muốn phê bình cái cách nhìn người nào là đúng hay là sai. Mình chia sẻ kinh nghiệm từ những cái chuyện mình làm và những cái gì mình thấy. Và đôi lúc mình thấy nó bất bình, cho nên mình đưa ra những cái ý kiến, và những cái ý kiến này cũng là những cái ý kiến cá nhân của từng người thôi. Trước khi mà nói thêm là nói về cái vấn đề mà Thái muốn trình bày là phân biệt giữa những cái người mà gọi là đi hôi của đó, đi looting, và là những cái người mà đi biểu tình để đòi cái quyền mạng sống của người da đen cần được đáng tôn trọng đó, thì cũng muốn nhắc lại cái vấn đề đó là mình mang ơn của cái người da đen ở đây, nhưng mà đôi lúc người Việt Nam mình không nghĩ thế. Mình lớn lên rồi từ TV, báo chí, từ điểm thời sự, và tất cả những cái gì đều nhắm vào và đưa lên trên mạng cho mình xem là những cái điều xấu. Cho nên từ bố mẹ của mình, từ cái môi trường mình học, nó đã in vào trong cái tiềm thức của mình rồi, cho nên cái sự kỳ thị đó nó đã sẵn có và rất là khó thay đổi. Cho nên mình cần phải, tất cả mọi người chúng ta như Ti đó, đôi lúc cũng cần phải suy nghĩ lại để coi là những cái thầm kín mình có đúng hay là sai.
và nó ảnh hưởng đến những cái bạn xung quanh của mình. Thì là bây giờ mình nhìn với là những cái cuộc biểu tình này cũng vậy. Mình nhìn lên trên mạng, mình nhìn lên trên TV, mình thấy là những cái cuộc biểu tình này đó thì là nào là có những cái người đi phá đồ, những cái hôi của, thì mình nhìn vào đó và cái phản ứng rất là mạnh từ cái cộng đồng Việt Nam của mình, thì mình vơ đũa cả nắm. Mình nói là những cái người này là họ lợi dụng cơ hội, và đôi lúc mình không có thông cảm được. Và cái lý do chính của nó, đôi lúc mình đã có những cái bias mình đã có sẵn rồi, và cho nên nó cũng không có công bằng. Cho nên mình phải nên như Ti thì mình đôi lúc mình dùng cái thời gian của mình để mà khám phá ra những cái điều nào là thật, cái điều nào là đúng, và check lại cái bias của mình xem nó có đúng hay không. Tại vì mình nhìn lên TV rồi mình chỉ có thấy như vậy thôi, phải không? Thì mình nghĩ rằng là những cái người đi biểu tình đó là đều những cái là họ đi looting hay là đi để mà cause bias, nhưng mà thực sự không là như vậy. Thì mình phải thông cảm được và mình phải chia sẻ được cái điều đó. Rồi cho mình góp ý chút nha. Dạ. Cái vấn đề looting ấy, thì mình nghĩ là mình không nghĩ là những cái chuyện đó là những cái chuyện đúng, phải không? Tức là looting, bạo động, đập phá tài sản người ta là những sai. Thì mình không nghĩ là những chuyện đó nên bào chữa. Tuy nhiên đồng thời mình nghĩ là mình cũng cần phải thông cảm với một phần nào những cái vấn đề, những cái sự, bởi vì đó là chỉ là những cái biểu hiện, những sự tức giận của người ta. Nó rất trong đó đây mình không nói đến những người mà họ lợi dụng, họ thừa nước đục thả câu, họ lợi dụng, họ đập phá rồi họ hôi của, đó là một cái thành phần rất khác. Nhưng mà trong những người biểu tình mà đôi khi những biểu tình nó trở thành bạo động đó, thì cái phần đó thì bây giờ mình cứ nghĩ là mình cứ tưởng tượng coi, giờ nếu mình là người Việt Nam mình cứ tưởng tượng coi, anh ra đường hay làm một cái chuyện gì, một cái gì có thể là một tội phạm, có thể không phải tội phạm, có thể chỉ bị nghi là tội phạm thôi, anh bị cảnh sát đè xuống đường, quỳ đầu gối đè lên cổ anh đến khi anh tắt thở. Anh có thể anh chỉ có chạy bộ trong một khu xóm bình thường, anh là một thanh niên, anh chạy bộ thôi, có người chặn anh lại, bắn anh chết, và người đó sau không bị gì cả, cho đến khi những cái sự việc người ta phanh phui làm lớn lên, có người thu băng, có thí tưởng tượng coi bao nhiêu trường hợp nó xảy ra mà không có ai thu băng, không có ai ở đó để thu băng đó. Thì mà mình quay ngược trở lại thêm chừng vài trăm năm nữa đó, thì nếu mà các bạn hiểu được về cái lịch sử nô lệ của người da đen ở Mỹ, nó kinh hoàng vô cùng. Các bạn không thể tưởng tượng được là, cứ tưởng tượng coi các bạn chỉ ngang hoặc có thể dưới một con súc vật, người ta làm chủ bạn từ A đến Z, người ta có thể, con của bạn không phải là con của bạn, con của bạn là thuộc về ông chủ, không phải thuộc về bạn nữa, vợ bạn không phải vợ bạn ông chủ xin lỗi là có thể hiếp bất cứ lúc nào, nhưng lúc nào muốn, lúc nào cần đó. Cái di sản mấy trăm năm nô lệ nó nặng nề vô cùng, mà ngay cả sau khi cái chính sách nô lệ nó trên nhưng giấy tờ nó được chấm dứt, thật ra nó không chấm dứt, bởi vì thật ra cái chính sách kỳ thị ở Mỹ nó vẫn kéo dài còn lâu lắm. Người da đen vẫn không được đi bầu, vẫn bị treo cổ, vẫn bị tất cả những cái sự đốn mặt nhất họ đều phải đối diện với cả. Họ bị đẩy vào trong những cái nghĩa là cái xã hội này được thiết lập với một cái cấu trúc rất là phân biệt và rất là bất công đối với người da đen, nếu không nói về người da màu nữa. Nhưng mà thật ra mình là đến sau, cho nên mình hưởng những hưởng lợi từ những cái cuộc tranh đấu đi trước. Và nói thêm một điều nữa rồi thì ngưng, đó là cái kinh tế nước Mỹ thịnh vượng á, một phần lớn là nhờ người da đen. Đó là tại sao? Đó là bởi vì Mỹ bắt đầu trỗi dậy là một cường quốc kinh tế vào cuối thế kỷ 19, do Mỹ sản xuất nhiều vải sợi và những cái sản phẩm khác, và nhờ vào lao động của người da đen, lao động không lương của người da đen. Khi bây giờ tưởng tượng một nước Mỹ cạnh tranh với nước Pháp
nước Pháp phải trả lương cho người nhân công của họ, Mỹ không trả một xu nào cả. Mỹ đã có lao động thì có trả rồi, có cho họ ăn những cái bữa ăn rẻ mạt gì đó, nhưng mà là Mỹ có nhân công hoàn toàn miễn phí. Đó thì người da đen, cái sức người da đen nó tạo cái mồ hôi của người da đen, cái mồ hôi nước mắt của người da đen, nó xây dựng kinh tế của nước Mỹ vào cuối thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20. Và cái đó chúng ta không nên quên chuyện đó. Nước Mỹ hùng cường không phải chỉ vì những người da trắng anh hùng và tài giỏi, mà còn vì những người da trắng anh hùng tài giỏi đó biết áp bức người da đen và lợi dụng cái sức lao động của họ. Nên mình ngưng ở đây. Ok, cảm ơn anh. Jackie có muốn có cái cảm nghĩ về cái vấn đề mà một nhóm người mà đi protest và một nhóm người tại vì cái đó là cái vấn đề mà bây giờ tất cả những người lớn và những người bạn trẻ đó không có biết giải thích cho người lớn là tại sao nó có cái sự khác biệt. Nó không phải, tại vì nếu mà mình nghĩ là tất cả những người Mỹ đen đó họ vừa đi hôi của mà vừa la làng cần sự bình đẳng, nhưng mà cái đó là những cái thành phố mà mình thấy trên news. Nhưng mà bây giờ mình thấy tất cả trên thế giới, ở Pháp, ở Đức, ở khắp mọi nơi, người ta đi protest một cách rất là ôn hòa cho về cái vấn đề này, chứ không có mà đập phá nữa. Thì Jackie nghĩ sao về cái vấn đề đó theo cái cách suy nghĩ của Jackie? It's really complicated. So, ví dụ cái dân số mà đi biểu tình á là rất là nhiều, phải không? Rồi trong cái lúc mà khủng hoảng vậy là có cái cơ hội cho người khác muốn vô làm anything that they want to do, right? So there's an opportunity there to create chaos. So trong cái dân số đó thì cũng trong mình thấy trong cái biểu tình nào hết á cũng có cái tình trạng đó hết. So suy nghĩ lại hồi năm 1999 thành phố Seattle có host WTO. Trong cái biểu tình WTO á, nó cũng a lot of looting, a lot of destruction, and những người mà làm những cái vụ đó là cũng đâu phải là người da đen đâu, cái đó là all sorts of people. Đa số actually là thường là thanh niên of a certain age. Mỹ trắng. Mỹ trắng mà được một cái lứa tuổi nào đó. Yeah. Có người Việt Nam luôn nữa, tại vì có video clip có người Việt Nam đi hôi của luôn nữa, những bạn trẻ Việt Nam nữa. Thì cái hôi của thì mình cứ nghĩ trong cộng đồng nào á là cũng có người là không có làm chuyện tốt, thì mình cứ nghĩ là nếu nó có cái cơ hội để nó làm những cái chuyện này thì nó sẽ lấy cái cơ hội đó. Sau đó là một số, nhưng mà nếu giống như Minneapolis for example, right? Là nặng. Thi nghĩ là mình giống như anh Thắng đã nói là mình cũng phải biết thông cảm một chút cái lịch sử của người ta. Giống như Ti nói hồi ban đầu là mình cứ nghĩ cái bực bội của khi mình chính mình bị kỳ thị. Cái số mà mình bị kỳ thị là chỉ cái phần nhỏ do nếu mình so với người da đen, phải không? Thì nếu mình nghĩ là nếu mình bị kỳ thị rồi mình đã bực bội như thế nào á, thì mấy người này á kỳ thị từ hồi lúc 5-6 tuổi mà nó đã biết là nó đã bị kỳ thị rồi. Nó đã có cái ba mẹ đã ngồi xuống giải thích là khi mình đi ra ngoài đường mình phải cẩn thận, khi nào mình gặp cảnh sát mình phải cúi đầu xuống, mình phải làm như mình là nô lệ của người ta đi, mình sẽ sống. Thì nếu mình cứ nghĩ là mấy cái câu chuyện đó, hay là mình nghe cái lời khuyên vậy đó, mình đi ra ngoài đời mình gặp người khác, mình thấy người ta lên, mình không có được lên, mình gặp ai mình cũng bị kỳ thị hết, rồi cái bực bội nó sẽ ra sao? What is the outlet, right? So I think there's a lot going on there.
Yeah, Thanh thấy giống như ở đây đó là Mỹ Đen là đã ở nước Mỹ đó là từ mấy trăm năm phải không? Họ tới đó là vì họ bắt buộc là phải tới, tại người ta they captured them and they forced them to come here. Họ bắt đầu ở đây đó là tại họ là nô lệ. Thanh thấy như khi Việt Nam mình đó là rất là yêu democracy, rất là yêu freedom, mình không có muốn người Tàu vô chiếm nước Việt Nam, like mà cái đó là cái conflict đó là đã có so long, and I feel like, how do we feel? Việt Nam đó là không có muốn ai vô chiếm cái nước của mình, mình muốn tự do, mình muốn independence. Thì, cái người da đen đó ở Mỹ đó cũng vậy thôi, they've been here for hundreds of years, nhưng mà cái their rights are not the same. And như khi Thanh nghe ở trong cộng đồng mình nói đó là nếu mà những người này mà là người tốt đó là sẽ không có bị cảnh sát nhưng lại sẽ không có bị arrest, sẽ không có đi tù. Gần đây đó là Thái với Thanh đó là Thái có gửi một cái video là cái cô này là cô Mỹ Đen, cổ chửi, cổ nói là George Floyd là cái người mà mới mất ở Minneapolis, cổ là Mỹ Đen, cổ nói là George Floyd là cái người là xấu, là he did drugs, ảnh là cái người mà mình không có nên memorialize, cổ không, nhưng mà cổ không có address cái vấn đề đó là tốt hay xấu đó. Khi mà cảnh sát mà arrest một cái người đó là cái người đó vẫn cần still needs justice, you need to go through a process. Nhưng mà mình thấy đó là gần đây đó it just keeps happening là những người Mỹ đen đó là cảnh sát ngưng họ lại, nhưng mà tại sao họ lại chết? And I just don't think that's right. Cái vấn đề không phải là cái người đó tốt hay xấu, cái vấn đề đó là khi mà họ gặp cảnh sát đó là họ deserve cái process, cái due process cũng giống như người khác thôi, and I don't think I'm saying this right. Tại cái tiếng Việt của Thanh đó là nó không có rành, so I don't know if Ti hoặc là anh Thắng đó có thể giúp explain cái này được không? Cái vấn đề mà Thanh đang nói. Để góp ý với Thanh chút, chứ không phải là để góp ý với Thanh là người ta có xấu đi nữa, trừ khi là xấu kinh khủng là người giết người vậy thôi, chứ còn người ta xấu, người ta cũng có quyền sống vậy. Đó. Mình không có quyền giết người ta chỉ vì mình cho là người ta xấu, mà nhiều cái chuyện mà bây giờ mình bảo mình đổ cho người ta xấu đó. Nó có thể ok thì có thể như nghe có nói là cái anh Floyd này là bị buộc là sử dụng tiền giả, phải không? Thì cái đó là cái đó mình không biết là cái chuyện đó được xác nhận chưa, nhưng mà ngay cả hắn dùng tiền giả, anh có quyền giết hắn à? Phải không? Bây giờ anh cứ tưởng tượng coi, bạn anh, em anh, vợ anh, người yêu anh ra đường mà hơi một tí, lái xe và chạy nhanh vượt tốc độ, bị bắt lại, bị giết, anh nghĩ làm sao về cái vấn đề đó? Phải không? Cho nên cái chuyện mà khi mình cái lập luận mà bảo là anh đó là người không tốt, cho nên cái chuyện mình không nên binh anh là sai, bởi vì là anh có quyền sống nhé, anh có quyền sống giống tôi, giống anh, giống tất cả các bạn ở đây, phải không? Em thì go ahead Ti. Ti. Thì tôi cũng muốn nói thêm vài điều, cho nên đó là mình đôi lúc mình cần phải là phân biệt một chút, mình phải suy nghĩ và phân biệt, như Ti lúc nào cũng là hối thúc hay là make sure before quyết định một cái vấn đề gì, hay là đưa ra một cái nhận xét gì thì mình phải nhìn kỹ một chút xíu. Ví dụ như là cái vấn đề lưu điền hồi nãy đã Thái nói, dĩ nhiên ai trên nguyên tắc người Việt Nam mình thì rất là chuộng bình đẳng và công bình và bình đẳng, công lý, người Việt Nam nào thì cũng vậy và tất cả người nào thì cũng vậy, không chỉ riêng là người Việt Nam. Mà thì dĩ nhiên mình nói là vấn đề lưu điền là xấu thì ai mà chẳng đồng ý là như vậy. Đó là cái điểm đầu tiên, first point, right? Cái điểm thứ nhì đó là mình nói rằng là những cái người đi lưu điền là những cái người chỉ có người da đen, nhưng mà thậm chí rất là nhiều video, nó có nhiều thứ, nó có rất là nhiều thứ người, right? Và vấn đề thứ ba đó, nếu mà mình chỉ trách cái vấn đề mình lưu điền trong cái vấn đề hiện tại đây đó, đôi lúc người ta đi biểu tình, người ta đi lưu điền, nhưng mà có nhiều lưu điền, có nhiều người lạm dụng thật, nhưng mà vẫn có nhiều người cố ý làm như vậy để mà gây ra cái bạo động. Và vì đôi lúc họ cảm thấy cái biểu tình qua cái sự im lặng đã quá lâu và nó không có đi được nhiều, nó không có đi đến cái kết quả.
Cho nên cần phải có những cái sự bạo động, một cái phần nào như vậy, để mà gây được sự chú ý của nhà nước, của những cái người chung quanh. Thì lúc đó những thay đổi mới có thể nhanh hơn, hay là có thể mọi người có thể ngồi xuống để bàn bạc và nói chuyện. Đó là cái điểm thứ hai. Và cái điểm thứ ba mà tôi muốn nói đây đó là lúc mình trách móc những cái người ta lưu đình, đúng, mình có thể trách họ, nhưng mà mình phải trách luôn trách luôn cái lịch sử là chính quyền Mỹ, như là anh Thắng vừa nói, đã lạm dụng được của cải, thân xác, mồ hôi, nước mắt, xương máu và xác chết của người da đen bao nhiêu năm, bao nhiêu thế hệ để gây dựng một cái đất nước, xã hội mà mình được hưởng như ngày hôm nay, phải không? Để tạo lên những cái căn cơ bản, những cái chính mà có thể được compete với những cái nước khác ở trên thế giới như anh Thắng đã nói. Rồi thí dụ như là sau cái World War II, người Nhật mà bị detain, lúc mà họ thả ra đó, đôi lúc họ vẫn còn được chính phủ họ trả tiền để mà bù đắp những cái lỗi mà họ làm. Nếu không, ví dụ như là lúc mà đệ nhị thứ chiến thì những cái người Nhật bị bắt vào tù đi, thấy không? Thì nhưng mà sau khi người da đen lúc mà giải phóng nô lệ xong, họ được cái gì đâu, họ lại còn bị thêm bao nhiêu năm phải bị treo cổ, hay là bị kỳ thị, không có được ngồi chung bàn ăn, phải đi xe bus về ngồi ở đằng sau, không có được học chung trường, không có được lấy người da trắng để chẳng hạn. Thì mình phải thông cảm được bao nhiêu những cái nỗi khổ mà họ đã trải qua, và chính phủ Mỹ đã mang ơn họ và đã lấy được bao nhiêu cái tài sản và công sức của họ để mà xây dựng. Thì nếu mình nói là lúc mà mình ăn cắp hay là what did I just say? Lướt những cái tài sản mà mình bất công, thì mình cũng phải nên đưa ra cái phán quyết rằng đó là những cái vấn đề mình đã làm cũng là bất công, thì để cho nó công bằng. Chứ mình không có thể nói cái tuổi này bất công nhưng mà mình cứ chấp nhận những cái lưu đình khác nó xảy ra trước đây. Bữa nay Thanh thấy là anh Việt Thanh Nguyễn đó, the author, là ảnh nói đó là giống như người Việt mình đó, là nghe nói là người Việt mình giống như không có thích những người looter, nhưng mà thật sự đó là cái history của nước Mỹ đó, với lại nhiều nước khác nữa, is they have gone into countries and colonized them and stolen their resources and taken their resources, you know. So it's I see your point. You know. Và nhưng mà đối với người Việt Nam của chúng ta, mà khi nói về gia đình đi, thì những người mà xem, có những người bạn trẻ họ đang xem á, họ chỉ muốn làm sao để có câu trả lời và giải thích với những người trong gia đình mình thôi. Có lúc là có thể những người trong gia đình họ không có muốn nghe về lịch sử, họ không muốn biết về lịch sử, họ chỉ muốn biết về cái thời điểm ngay bây giờ. Và cái điều mà Thái nghĩ là mọi người mà mình có thể chia sẻ về cái vấn đề mà thông cảm. Cái chữ đây là thông cảm. Hồi nãy Jackie nói giống như là một người trẻ, một đứa trẻ, người da đen, khi sanh ra lớn lên, khi mới biết chuyện là từ khoảng 5 tuổi trở lên là phải, tại vì Thái Nguyễn đã thấy một cái clip là khi con ra đường tự động con phải giơ tay lên, khi mà có cảnh sát tự động con phải giơ tay lên, tôi là tên vậy, tôi không có cầm súng, tôi không có cầm gì hết, tôi không có tội gì hết. Người Việt Nam mình khi mà mình sanh ra, mình còn nhỏ, ba mẹ mình cứ hay nói con còn nhỏ, con không được nói gì hết, con ngồi đó đi, con chỉ nghe thôi. Nhưng mình không có cần phải mà giơ tay lên đầu hàng. Và mình không có cần, và ba mẹ nói ok, khi mà ba mẹ nói khi mà con học hành đàng hoàng, con có thành công, con có chỗ đứng, thì con có quyền, có cái tiếng nói, con có quyền chia sẻ. Nhưng mà người Mỹ đen có lúc khi họ rất thành công mà họ cũng không có cái cơ hội để mà chia sẻ. Họ bị vô cớ, họ bị bắt, họ bị hành hung một cách rất là vô lý do luôn. Thì mình phải nên thông cảm. Bây giờ mình phải thấy cái cuộc sống bình thường của mình như thế nào để mà mình thông cảm. Ba mẹ mình thương con mình. Chẳng hạn như bây giờ con mình, con trai hay con gái gì đi, lỡ thương một người bạn là người da đen, ba mẹ mình thương con mình rồi cũng sẽ chấp nhận, tại vì đó là con của mình. Con mình có làm gì đi nữa, mà dĩ nhiên trước khi mà còn nhỏ mà sinh ra lớn lên, khi hiểu biết là ba mẹ là sẽ nói
con có muốn lấy ai thì lấy, nhưng mà con tránh da đen. Tại vì cái xã hội nó đưa ra cái vấn đề như vậy rồi. Nhưng mà có người là vẫn bị vô, đó là duyên số thôi. Cái đó là duyên, gặp người, hai người gặp nhau thương nhau. Rồi em cái lý do em nói đó là tại vì em có khách của em là cô dâu chú rể, thì họ thương một người da đen, thì ba mẹ vẫn ủng hộ, vẫn cho con đám cưới, vẫn cho con rất là thương nhau. Và da đen đây không phải là người Mỹ da đen, mà là người Phi, người Lào, người Campuchia, người Ấn Độ. Miễn sao là da đen, màu đen, màu đậm là họ không thích. Gia đình cha mẹ chấp nhận, nhưng mà bạn bè của ba mẹ hoặc bà con thì lại không có chấp nhận. Thì tại sao mình không thông cảm hơn? Tại vì cái đó chỉ là một cái màu da thôi, nhưng mà những người này thật sự thương con mình thiệt. Những người này có thể lo cho cuộc sống của mình. Ba mẹ mình chuyên môn luôn luôn chỉ có một cách suy nghĩ, ba mẹ chỉ muốn con làm sao quen được một người, ở với một người nào có thể chăm lo được cho con suốt cả cuộc đời. Tại vì ba mẹ sẽ không có thể nào mà sống được với con hoài để mà lo cho con hoài. Thì tại sao ba mẹ mình thông cảm được cái vấn đề đó, mà tại sao những người bạn của ba mẹ mình và những người bà con không có thể nào mà thông cảm giùm được? Mà nếu ba mẹ mình đã thông cảm về cái vấn đề đó rồi, thì tại sao không thông cảm cho tất cả những người da màu trên thế giới? Thì cái đó là cái điều mà em thấy là mình phải nên suy nghĩ lại. Cái đây là không phải là mình nói, là mình nói thì dễ nhưng mà làm sẽ rất là khó. Nhưng mà mình phải nên mở lòng ra. Tại vì khi mà em quyết định có một cái buổi trò chuyện ngày hôm nay với lại các bạn và anh, em nghĩ đây là không phải là mình đưa ra một cái gì đó để cho mọi người phải theo rồi phải nghe rồi phải làm liền, không được. Nó không phải là như vậy. Chỉ là một cái cách chia sẻ thôi. Và mọi người tại sao, và em đối với em thì em nghĩ là ok, có những người chủ tiệm nail hoặc là có những người bạn em cũng bị tiệm bị đập, bị phá, tiệm thuốc bị đập, bị phá lấy thuốc. Nhưng mà cái người mà họ hiểu á, thì họ nói ok, cái business nó vậy đó, mình đang đau khổ, mình bị cái pandemic, cái đại dịch, mình mất tiền, mình không mở cửa được, xong giờ bị cái này, coi như là bị cu hồn vô phá đi. Nhưng mà mình có thể, tại vì người Việt Nam mình là rất là kiên cường, mình mất cái này, mình sẽ làm cái cách khác để mà mình bày lại. Nhưng mà một người nhưng mà đã bị chết vô tội thì họ mất đi cái cuộc sống đó rồi, họ không thể nào mà lấy lại được. Mình mất một cái business mình có thể làm lại được, nhưng mình mất đi cuộc sống mình sẽ không làm lại được. Thì tưởng tượng mình bị như vậy thì em nghĩ là mình phải nên thông cảm. Dạ, và đối với em á, thì em nghĩ là họ có những cái cuộc biểu tình như vậy, họ có những cái buổi mà đòi công lý như vậy là vì họ muốn, trong cái câu chuyện mà nó đã xảy ra đó là có 4 anh cảnh sát xử lý cái anh George Floyd đó một cách vô tội vô lý. Thì bây giờ sau bao nhiêu ngày biểu tình và chống đối như vậy thì là 4 người cảnh sát đã đều bị bắt. Rồi bây giờ họ phải tiếp tục, nó sẽ là cái gì? Thì anh Thắng có thể cho em biết. Sau khi cái đó nó giống như là nó được nguôi ngoai, và bây giờ là những cái nơi, những cái chốn, giống như ngày hôm nay 1 giờ, lúc 1 giờ chiều, 1 giờ trưa là có biểu tình ở ngay tại Fountain Valley, Westminster mình, hay Garden Grove ngày hôm kia, rất là ôn hòa, không có đập phá không gì hết. Bạn em có những cơ sở đó là có nghĩa là đem bảng tới để đóng cửa để chặn lại, để sợ bị đập, nhưng mà không có gì hết. Tại vì họ chỉ muốn được có câu trả lời thôi. Từ có câu trả lời thì họ sẽ không đập phá nữa, và họ sẽ biểu tình ôn hòa. Thì sau khi mà 4 người đó được bị bắt rồi đó anh Thắng, bây giờ what's the next step? Chuyện gì nó sẽ kế tiếp nữa? Anh có thể chia sẻ về cái vấn đề đó. Thì mình cũng không thể nói là mình biết là chuyện gì sẽ xảy ra. Dạ. Mình nghĩ là cái vấn đề 4 anh cảnh sát đó, vấn đề của anh George Floyd, nó là chỉ là một vấn đề thôi, nó là vấn đề nhất thời. Dạ. Nhưng mà nó bộc lộ ra cái vấn đề lâu dài. Cái vấn đề systemic racism, systemic discrimination, là vấn đề kỳ thị có hệ thống nước Mỹ. Thì cái đó là cái cần phải thay đổi. Và những cái đấu tranh hiện nay đó, chúng ta đang sống trong một giai đoạn rất là lịch sử. Sau này sách sử sẽ viết về cái thời nay, thời năm 2020, những chuyện gì đã xảy ra. Thì mình chỉ muốn, mình nghĩ là những cái đấu tranh này nó sẽ đưa ra những kết quả tích cực, những kết quả tốt hơn cho xã hội, hướng về những hướng đẹp hơn cho mọi người với nhau. Dạ. Nhưng mà mình muốn trước khi kết thúc đó, bởi vì là có lẽ cũng hết giờ rồi, thì mình chỉ muốn là
một cái là mình muốn quay trở lại cái cộng đồng Việt Nam của mình để mà nói đó là cái cộng đồng Việt Nam giống như nhiều cộng đồng thôi, mình là a work in progress, mình là một cái dự án đang dở dang. Cộng đồng Việt Nam là cộng đồng tiến triển rất nhiều. Những người chẳng hạn như mình sang Mỹ năm 75, 45 năm trước rồi, mình thay đổi rất nhiều. Và như là Thái nói đó, Thái nói đây là một cơ hội cho mình học hỏi. Riêng mình học hỏi rất nhiều trong vòng 45 này. Mình thay đổi theo cách nhìn, mình mỹ hóa ở nhiều điểm, và mình vẫn giữ cái tính Việt Nam ở rất nhiều điểm nữa. Thì mình nghĩ là cái cộng đồng nào cũng thế, mình cố gắng học hỏi, mình học từ bên ngoài, học từ bên trong, học lẫn nhau. Chẳng hạn như là nhiều bạn đây muốn hiểu cái cách để nói chuyện với bố mẹ mình, thì nếu mà mình đây có dịp trao đổi với các quý vị phụ huynh đó, thì quý vị phụ huynh chắc là những người của thế hệ của mình, tức là 50, 60, 70 cỡ đó, thì mình chỉ nói là chúng ta nên có cái đàm thoại, cái dialogue giữa những thế hệ người Việt với nhau. Bởi vì quý vị sẽ học được rất nhiều của những người trẻ tuổi. Chẳng hạn như các bạn đêm nay, quý vị sẽ học được rất nhiều cái cách nhìn mới mẻ hơn, thay vì cách nhìn những cái gì mình mang ở Việt Nam đi, nó không phải là xấu, nhưng mà nó có giới hạn của nó. Tới lúc nào đó mình phải thay đổi, mình phải hội nhập vào cái thế giới mới, vào cái xứ sở đa chủng đa dạng như là xứ Mỹ đó. Vậy thôi, thì cộng đồng Việt Nam mình phải tiến lên, phải thay đổi và phải hòa nhập với cái thế giới xung quanh của mình. Vậy thôi thì mình không biết là chương trình lâu bao nhiêu, nhưng mình xin chào các bạn trước, bởi vì mình có mấy đứa con nhỏ. Chưa không sao. Nếu mà anh cần phải đi thì không sao, nhưng mà tụi em vẫn còn có thể nói được chứ không phải là phải ngưng liền. Rồi. Cảm ơn anh rất là nhiều. Anh Thắng. Ok, bye bye nha. Ok. Dạ. Thì đối với Thái thì Thái nghĩ là giống như là Meghan Markle ngày hôm nay đã nói đó, thì cổ nói cũng ngắn gọn đó, là cổ nói mình phải, cái mà việc mình không tốt á, là mình ngồi yên mình không nói gì hết. Và cái vấn đề đây là mình nói đây là không phải là mình dạy người ta, mình bắt người ta, mình teach người ta phải làm cái này làm cái kia. Mình chỉ chia sẻ thôi, mình chia sẻ và hy vọng là người ta sẽ nghe, rồi người ta sẽ thông cảm thôi. Cái điều đây là mình chỉ muốn là thông cảm, rồi xong rồi có một tí xíu cái lòng thương yêu người với nhau. Đối với Thái thì Thái nghĩ như vậy. Just you understand, and then you have compassion, and then you love them, just love them more. And I think tất cả mọi người chúng ta đều muốn có cái sự thương yêu đó. Và cái người tài tử da đen là cô người tài tử rất là nổi tiếng, cổ post là giống như là có những người là họ chia sẻ ở trên mạng, trên truyền thông, trên media. Có nhiều người thì đi ra ngoài đường để mà biểu tình, để mà phản ứng. Có nhiều người thì là họ quyên góp tiền bạc, quyên góp tin tức. Rồi có nhiều người là học, giống như Thái là mình học, mình chia sẻ đây với nhau rồi mình học. Và có nhiều người sẽ có những cái cái buổi đàm thoại giống như anh Thắng nói, với lại gia đình, với lại người thân, có thể khó nghe nhưng mà mình cũng phải nên nói. Và có rất là nhiều bạn trẻ đã muốn Thái có buổi nói chuyện ngày hôm nay, và Thái phải có buổi nói chuyện ngày hôm nay để cho các bạn có được cái sự ủng hộ, cũng giống như là Thái được cái sự ủng hộ từ Jackie, từ Thi và từ Thanh. Rồi anh Thắng có nêu ra một cái điều là khi mà mình rời Việt Nam đó, không phải là mình tự nhiên mình mỹ hóa rồi mình quên người Việt Nam mình đi. Thì tất cả nếu mà quý vị biết về Thái Nguyễn và biết những người bạn của Thái Nguyễn đây, Jackie, Ti, Thanh là những người có ba mẹ là người Việt, những người ba mẹ rất là bình thường, ba mẹ rất là bình dân, ba mẹ không phải là chức quyền gì hết, nhưng mà ba mẹ có một cái cách sống là bình dân, giản dị, đàng hoàng, thương người, giúp đỡ người, và phải làm việc, phải work hard để mà làm sao để mình có một cái chỗ đứng. Và ba mẹ mình đã không có những cái cơ hội đó, mà ba mẹ đã bỏ hết để cho tất cả chúng ta có được cái cơ hội để mà đi qua Mỹ, để mà có một cơ hội để mà mình có một cái tương lai nó có thể nó một cái tương lai nó có thể nó tốt hơn là cái cuộc sống của ba mẹ mình ở Việt Nam.
Thì đối với Thái, xin lỗi quý vị, ba mẹ Thái đã bỏ hết tất cả đi qua Mỹ để mà cho Thái có được cái cơ hội. Và cái đam mê của Thái, để mà sống với đam mê của Thái, để có một cái ngày hôm nay thì có một cái cơ sở, một cái thương hiệu. Thanh đã hỏi Thái là Thái trong cái vấn đề mà thiết kế Thái được ảnh hưởng, Thái có ảnh hưởng về như thế nào. Thì đối với Thái là khi thiết kế, khi về mà những cái gì mà đặc trưng của Thái Nguyễn, Thái Nguyễn luôn luôn tôn trọng cái văn hóa người Việt Nam của chúng ta, và Thái luôn luôn dùng cái văn hóa người Việt Nam chúng ta là một cái điểm tựa, là một cái đặc trưng cho tất cả những thiết kế của Thái. Nhưng mà vì Thái lớn lên ở Mỹ, Thái học được cái gì ở Mỹ, gì ở Tây Phương, cho nên Thái thu tập hết tất cả những cái thông tin tin tức đó để Thái bỏ vô cái sản phẩm của mình. Và ngày hôm nay Thái lên Thái nói chuyện, và Thái muốn chia sẻ với quý vị là tất cả những gì mà thiết kế của Thái vẫn là từ văn hóa người Việt Nam, của là người Việt Nam. Nhưng mà Thái đã thu tập được những người da đen, Thái thu tập được cái văn hóa của họ, là họ sống một cái cách rất là phóng khoáng. Họ thích màu sắc, họ thích kiểu cọ, họ thích show những cái đường cong của họ. Thì vì Thái áp dụng, Thái thu tập hết những cái đó, mà Thái được có rất là nhiều cái sự ủng hộ của rất là nhiều tài tử. Chẳng hạn như là Taraji P. Henson là một người cô tài tử thắng được nhiều giải nè, nổi tiếng nè. Rồi Thái có giống như là Laverne Cox là một tài tử mà đã chuyển giới nè. Rồi Thái có những như là Keke Palmer là cổ đi xuống dưới, cổ biểu tình là cổ muốn những người mà lính là đi cùng nhau đi với cổ để mà có được tiếng nói. Rồi Thái có giống như là Anika Noni Rose là một cô tài tử rất là nổi tiếng trên giải Grammy. Và Thái có rất là nhiều tài tử người da màu ủng hộ cho thương hiệu Thái Nguyễn của Thái. Cho nên là Thái phải nói là tại vì tất cả những người Việt Thái có ngày hôm nay là tất cả những người Việt đó ủng hộ Thái. Cái nền tảng của Thái có là từ là người Việt, và Thái sẽ không bao giờ quên ơn đó. Mà nhờ cái nền tảng của người Việt đó mà Thái lại có cơ hội để mà Thái có thể đi xa hơn, rộng hơn. Và Thái có được cái sự ủng hộ của người châu Á khác, người Mỹ trắng, người châu Âu, người da đen. Thì Thái chỉ mong cho quý vị là mở rộng lòng thương mà thông cảm. Chỉ cần thông cảm thôi. Tất cả chúng ta là đều có người xấu và có người tốt. Người Á Châu mình cũng có người xấu và có người tốt. Người Việt Nam mình cũng có người xấu và có người tốt. Thì đó là Thái những cái gì mà Thái muốn chia sẻ. Thì Thái chỉ cảm ơn Ti rất là nhiều, là Ti đã viết một cái bài đó để cho Thái được cái động lực á, cái strength để mà Thái lên tiếng, Thái nói. Và khi mà Thái sau bao nhiêu năm Thái có ở trên Facebook á, là những cái gì mà Thái chia sẻ về thương hiệu của mình, ít khi nào mà về cuộc sống của mình, hầu như là về thương hiệu, về sản phẩm của mình cho người Việt Nam. Còn Instagram đó là một cái nơi mà có rất là nhiều người bạn trẻ, những người Mỹ họ theo dõi. Và tự nhiên sau bao nhiêu năm chưa có lúc nào mà Thái cảm thấy mình post một cái gì mà nó có một cái tí xíu mà power, giống như Thái post cái bài của Ti viết tiếng Việt về cái việc mà về thông cảm cho người da đen. Và đó là lý do đưa Thái cái động lực để có một cái buổi nói chuyện ngày hôm nay, để mình chia sẻ hơn, để mình giúp tất cả những bạn bè khác, như là tất cả như là Ti và Jackie và Thanh đã giúp Thái để có buổi ngày hôm nay. Thì bây giờ cuối cùng trước khi mình chia tay, Thái muốn tất cả ba người Ti, Jackie và Thanh có một lời cuối cùng chia sẻ, và một cái sự gì muốn chia sẻ, một cái advice, một cái tip, một cái anything that you want to share at the end before mình chia tay. I think Thanh chỉ mong đó là khi mà mình coi tin tức, mình thấy người ra biểu tình, a lot of it peaceful, some of it not peaceful. Thanh chỉ mong đó là người Việt Nam mình sẽ coi tin tức
và sẽ suy nghĩ là cái root cause, cái lý do tại sao người ta biểu tình, tại sao họ đi ra ngoài đường như vậy. I hope people think about that and think about the root cause of it. Thay vì mà nghĩ là những người này là đang phá đồ hoặc là inconveniencing traffic, you know, and things like that. Think about the root cause of why people are out there. Với lại Thanh mong là người Việt Nam sẽ không phải là mình nói là cái nỗi đau của mình đó, cái nỗi khổ của mình đó là không có quan trọng bằng người Mỹ đen. Không phải là mình nói như vậy khi mà mình nói mình support Black Lives Matter. Nhưng mà Thanh, I hope that people will just we need to work on our own issues within our community, but we also need to recognize that when we ally with another community, that we're stronger together. So there are times when we have our own struggle. There are times when another community has their own struggle, but there are times when we come together, we have a much more powerful voice, and that's how we get change. So thanks for having me, and thanks for sharing your story too, Ty. Love you. Jackie. Yeah, so Jackie cũng mong giống như Thanh là mấy người bạn đang coi cái TikTok này cũng có một thời gian ra suy nghĩ với mình suy nghĩ internally với bắt đầu nói chuyện với người gần gũi với mình những cái điều này, rồi thấy cái chỗ nào mình cần học hỏi á thì mình nên học hỏi. Trong đời là cái gì cũng vậy hết, mình lớn tuổi không phải là mình nên ngừng học hỏi, khi nào cũng phải học hỏi hết. Rồi cái cộng đồng cũng vậy, cái cộng đồng là khi nào cũng phải tiến tới thay đổi, rồi giúp đỡ những người trong cộng đồng mình. Rồi cộng đồng Việt Nam mình đâu phải sống ở trên nước Mỹ mình một mình đâu, mình đang sống với người khác. Rồi nếu mình là coi như là mình là part of this community, part of this country, then we have a responsibility to really act that way. So I would say that we should all take the time to just think about what that means to be a citizen of a place. Thank you. Tí. Okay. I think for the past hour we scratched the surface of the topic that we want to say, you know. Thì mình nói đủ để mà gãi ngứa thôi, chứ không có đi vào sâu vào cái vấn đề gì cả, you know, because the topic is so deep and none of us are expert. We only share our experiences, you know. Thì nhưng mà một cái điều tôi muốn nói đây mà hồi nãy giờ cũng ít nói đến một chút xíu là mình là Black Lives Matter. Cái vấn đề mình nói là nhiều thứ nhưng mà mình chưa có nói đến là cái Black Lives Matter, cái vấn đề mà biểu tình hiện tại là đôi lúc có nhiều người bạn của mình, những người ở trên mạng cứ nói là tại sao phải Black Lives Matter? No, why not all lives matter? Mạng sống của tôi không có đáng quý sao? Chỉ có mạng sống người da đen mới đáng quý, phải không? I think so. The point I want to make here is that đúng rồi, mạng sống ai cũng đáng quý cả, nhưng mà không đó, cái này không là phải cái thời điểm hiện tại để mình nói cái vấn đề đó. Cái vấn đề mà hiện tại đây đó là qua bao nhiêu công việc đã xảy ra và họ đã bị oan ức quá nhiều, họ đã bị khổ đau quá nhiều, cho nên cái movement, cái phong trào hiện tại đó là mình phải nói lên là cái người da đen, cái mạng sống của họ cũng đáng sống, mà mình phải nên tôn trọng họ. Và những cái policies hiện tại cần phải nên thay đổi để mình không có cái bị systemic racism, là bị như anh Thắng đã trình bày, phải không? Đó. So of course, you know, da màu, da đen, người Việt thì đáng sống cả, nhưng mà mình phải thông cảm là cái nỗi đau họ, và cái movement hiện tại là mình chỉ có focus vào cái vấn đề đó mà thôi. Đó. Và người Việt Nam mình tha thiết yêu cầu mọi người nên ủng hộ cái movement này, là tại vì đó mình là dân tị nạn ở đây, ông cha mình là dân tị nạn ở đây, và con cháu sau này là thành quả của cái công việc đó. Thì mình bỏ bố mẹ, gia đình bỏ nước ra đi, rồi Cộng sản Việt Nam đến định cư nước Mỹ. Và cái vấn đề mà chính đó, mà lý do mình định cư nước Mỹ ở đây đó là tại vì mình yêu chuộng những cái tự do ngôn luận, tự do tôn giáo, và cái tự do ngôn luận ở đây đó nó bao gồm luôn những cái tự do tụ tập để mà biểu tình. Không có ai mà hạnh phúc mà họ đi biểu tình cả, không có ai vui vẻ họ đi biểu tình cả. Như Thái nói,
là mình phải thông cảm cho họ, tại vì họ có những cái nỗi oan ức gì thì họ đi biểu tình. Mình người Việt Nam mình hiện tại cũng như biểu tình ở bên Việt Nam vì họ phản đối chính quyền về những cái vấn đề gì đó, tại vì họ oan ức xuống đường, mà người Việt Nam bên này thì ủng hộ những cái phong trào biểu tình đó, tại vì mình yêu chuộng công bằng công lý. Thì mình cũng nên áp dụng cái lối nhìn đó cho những cái nhóm biểu tình hiện tại, và mình phải nên ủng hộ cái phong trào đó, ngoại trừ cái vấn đề lootings như mình đã discuss vừa rồi. That's all. Dạ. Thì Thái phải nói là rất là mừng là mình có thể nói chuyện như đây, và Thái chỉ mong là quý vị đừng có hiểu nhầm là cái cuộc nói chuyện này là nói về một cái vấn đề mà nó nhạy cảm. Mình nói đây là mình chỉ muốn đóng góp thôi. Mình không phải là mình nói đây là mình dạy, mình chỉ trích hay gì hết, mình chỉ đóng góp. Và có những người bạn đã nói là có thể mình nên có những cái buổi nói chuyện này thêm để mà mình sau khi mà người ta biểu tình rồi, từ một người cảnh sát bị bắt, bây giờ 4 người cảnh sát đã được bị bắt rồi, nó còn rất là dài, là 4 người cảnh sát đó rồi còn phải đi ra tòa. Ti là người luật sư, là Ti có thể biết về cái vấn đề đó, rồi từ đó rồi còn tới họ sẽ còn biểu tình, họ tranh đấu nữa. Nhưng mà cái quan trọng nhất đây là để có được câu trả lời mà sau khi bao nhiêu ngày, và cái này nó có thể là tới cả năm hoặc là mấy năm của cuộc tranh đấu này. Cái điều quan trọng đây là Thái Nguyễn nghĩ là mình phải bầu cử. Mình phải có thì cái bầu cử đây á, là không phải là người da đen bầu cử không, mà là người Á Châu mình, người Việt mình cũng có thể về cái vấn đề đó. Rồi sau khi cái bầu cử đó rồi xong rồi, cái biểu tình này nó về là giống như anh Thắng nói, là một cái chính sách về của cảnh sát, cách làm việc của họ, rồi cái này kia. Nói chung là những cái điều đó là Thái không biết, và cái điều đó là những cái điều đó là Thái Nguyễn sẽ muốn học thêm. Và có thể Thái Nguyễn sẽ có những cái buổi nói chuyện này thêm để mà mình học thôi, chứ không phải là gì hết. Và nếu mà quý vị, các bạn và quý vị có thể đồng ý và chia sẻ, có thể góp ý kiến, rồi Thái sẽ đi tìm bạn tiếp. Tại vì nói chung là khi mình nói chuyện với bạn á, nó rất là dễ. Giống như mình chia sẻ với nhau, mình học hỏi cho nhau á, thì thấy nó dễ. Giống như Thái post trên Facebook á, mỗi lần mà bạn lâu ngày không gặp nhau, mình gặp nhau mình nói khỏe không, có gì lạ không, chia sẻ cho biết coi, kiểu vậy đó. Thì đó là cái cách mà Thái Nguyễn muốn có những cái buổi nói chuyện như vậy. Nó rất là đơn giản, nó rất là bình dân giản dị, và nó rất là gần gũi. Thì có thể là khi mà mình có những cái tiến triển kế tiếp vậy đó, Ti, mình có thể có những cái buổi nói chuyện này thêm. Và mà Thanh rồi Jackie hay là Ti có biết, có thể có những người bạn nào mà trong cái lĩnh vực nào chuyên nghiệp, hoặc là một cái lĩnh vực nào đó mình có thể nói thêm về cái vấn đề này, thì Thái nghĩ là mình nói thêm để mình biết thêm. Bây giờ we can just call this a gossip talk, you know. Nhiều chuyện. Tám. Nhưng mà cái này á, là Thái Nguyễn là chia sẻ đó là Tea Talk, đây là T là 8 luôn đó. T là tâm tình, là 8 là tất cả luôn đó quý vị. Mà thì đó, nó rất là gần gũi, mà nó rất là xúc động và rất là cảm động. Nói chung là nó đã làm cho Thái suy nghĩ rất là nhiều, và không có thể làm việc được luôn đó. Nhưng mà ngày hôm nay mình lên nói chuyện như vậy, Thái feel a little better. So cảm thấy rất là yêu đời hơn tí xíu. I think the main point is that we all have empathy, you know. Like we have to show compassion. Thì thông cảm phải không? Mình phải thông cảm nhiều hơn thôi. Yeah. Dạ. Ok. Thì Thái nghĩ là cũng trễ rồi. Jackie bây giờ là 1 giờ sáng rồi phải không? Cho nên để cho Jackie đi ngủ. Sau mai Jackie còn phải đi làm bằng Zoom nữa. Cảm ơn Thái. Thank you. Jackie. Thank you, you guys. I love you guys. Connecting all of us. Cảm ơn khán giả, if anybody's still with us. Yes, they are. Ok, cảm ơn mọi người rất là nhiều. Xin chào.
Thank you.